cuộc đời này. Em từ đâu bước đến nơi đây, làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tình yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Cho em
hoa sinh mừng em nhé hạnh phúc
nhạc sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trầu. Này khăn đông đội tông, này đôi cuốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Này khăn đông đội tông, này đôi thật đẹp như mơ. Tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved. Love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm sure there's no need. Tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do, our name is our virtue. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky.
trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng xây tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc đôi yêu trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đang vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Mặt tại đây ngày hôm nay, và trước hết cho phép chúng tôi xin được dành một cái cúi đầu để cảm ơn tới sự hiện diện của toàn thể quý vị. Thưa quý vị, người ta nói rằng hôn nhân không phải nơi trong thịt tình tập đến, hôn nhân là nơi hai người yêu nhau. Và mang lại sự bình yên cho tâm trí, đó là những điều mà cô dâu sẽ mãi mãi dành cho nhau. Một khoảnh khắc quan trọng đang dần đến buổi tết đẹp, kể từ giây phút này, kể từ ngày hôm nay, chú rể Hoa Hê Xuân của cô dâu Ngọc Hoài, họ đã chính thức nên duyên vợ chồng. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng hạnh phúc. Để chúc mừng hạnh phúc, và chúng tôi xin phép được mời lên món quà đầu tiên đến từ phía gia đình họ nhà trai. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay lớn để chào đón đại diện cho gia đình. Chúng ta đã có thêm sự hiền dễ thảo cũng như có những giây phút thật trọn vẹn và ý nghĩa. Xin mời đại diện nhà trai sẽ trao món quà dành cho con dâu của mình.
vô cùng hãnh diện và tự hào vì điều đó. Và bây giờ thì chúng tôi xin được chúc mừng thầy bên gia đình. Chúng ta đang có những giây phút thật hạnh phúc, thật thăng hoa. Những món quà đầy ý nghĩa mà mỗi chúng ta đã cùng trao tặng cho cô dâu và chú rể. Ngay sau món quà của ông bà nội thì chúng tôi sẽ được mời lên món quà đến từ phía của ông bà ngoại cô dâu ạ. Cảm ơn ông rất nhiều, chúc ông thật nhiều sức khỏe và vẫn giữ tướng trưởng thành. Cảm ơn tất cả những điều tuyệt vời ông bà đã dành cho cháu gái của mình. Cháu gái của bà từ nay sẽ có một cuộc sống mới và một cuộc đời mới bên người mà cô ấy đã lựa chọn. Xin cảm ơn rất nhiều lần thương tay con để con có thể có những bước đi đầu tiên. Đã buông tay con để con có thể vươn lên và trưởng thành. Ngày hôm nay một lần nữa với mẹ là con tâm để con tìm đến bến bờ của hạnh phúc. Và một khoảnh khắc vô cùng hạnh phúc. Và xin quý vị, chúng ta hãy dành cho bố mẹ của cô dâu cũng như cô dâu một tràng tay thật lớn cho giây phút hạnh phúc xúc động này. Kính mời món quà đến từ ông bà Bình ạ. Sau món quà của ông bà Bình thì chúng tôi cũng xin được mời lên sân khấu, đó là các cô, các bác, các chú, mọi người của gia đình cô dâu sẽ cùng lên sân khấu và trao những món quà ý nghĩa, hạnh phúc ngày hôm nay. Xin cảm ơn ông bà rất nhiều để trao những món quà cho hai đứa cháu của mình. Xin mời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Và tiếp theo đến từ tất cả anh em nhà trọ Tấn Lòng dành tặng cho nhân vật chính của chúng ta. Xin quý vị thành cho tay thật lớn được không ạ? Quá tuyệt vời luôn. Đại diện của hai bên gia đình cũng như tất cả những người bạn của cô dâu và chú rể. Và tiếp theo ngay sau đây, chúng tôi xin mời hai nhân vật chính sẽ tiếp tục cùng đến. Cảm ơn cuộc đời vì đã cho họ cơ hội được gặp nhau giữa biển người bao la, được cùng nhau tận hưởng từng khoảnh khắc, cùng sẻ chia bao vui buồn. Cảm ơn họ vì đã luôn yêu thương, luôn bao dung và tin tưởng. Để trong khoảnh khắc này, khi ánh mắt nhìn chung hướng và trái tim tập trung nhịp, thì họ chính thức chung buồn. Con đường ấy mang tên là gia đình. Xin cảm ơn cô dâu và chú rể rất nhiều. Tiếp theo xin mời hai vật chính hãy cùng tay trong tay tiếp tục tiến về phía tầng tháp ly sân bay. Xin mời chú rể lắc thật mạnh trên sân bay. Wow, thật tuyệt vời. Xin mời. Có nhiều tiền, có nhiều nhà, có địa vị, có danh vọng, nhưng thực sự hạnh phúc đôi khi lại nằm ở trên không, không tai họa, không đau đớn, không bệnh tật, không chia lìa. Mong rằng đó cũng chính là những chữ có mà chữ không mà hai nhân vật chính của chúng ta họ sẽ đạt được trên hành trình xây dựng tổ ấm để hạnh phúc ngày hôm nay, ngày mai và mãi mãi về sau được trọn vẹn lâu bền. Định mệnh đã sắp đặt cho mỗi chúng ta một nửa đâu đó trên trái đất này, và chỉ cần khi hai người đi ngang qua nhau, nhìn thấy nhau, thế là câu chuyện tình yêu được bắt đầu. Và có lẽ rằng trên cuộc đời này chẳng còn điều gì tuyệt vời hơn khi chúng ta được sống ở trong ấy bằng những thanh âm chúc mừng thật lớn từ phía tất cả chúng ta. Thưa quý vị, cũng trong giây phút này thì chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả các quý vị chúng ta hãy rót thật đầy những ly đồ uống đang có mặt trên tất cả các bản tiệc của quý vị. Để một lát nữa thôi, chúng ta sẽ cùng gửi tặng thật nhiều những lời chúc tốt đẹp và ý nghĩa nhất đến hai nhân vật chính của chúng ta. Xin mời quý vị. Xin cảm ơn quý vị chúng ta rất nhiều. Xin mời hai bạn hãy quay trở lại vị trí chú của mình ạ. Chúng tôi xin phép được làm cầu nối. Chúng tôi sẽ đến từ 1 đến 3. Quý vị ở dưới hô vang thật lớn hai tiếng chúc mừng. Những tiếng chúc mừng càng lớn thì niềm vui, niềm hạnh phúc càng được lan tỏa. Và xin hỏi quý vị đã sẵn sàng chưa? Chưa nghe cái gì? Sẵn sàng chưa? Vậy thì ngay bây giờ, 1, 2, 3, chúc mừng! Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin mời quý vị cùng tặng ly. We'll be right back.
chiều vàng thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Cho nhau
nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Bên gái kém gì đâu, ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu, anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xứng quá chị xui ơi. Hôm nay chị ăn sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiễn cho tụi mình đến luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi, ô vui quá xa. Bà con ơi, anh cho em một lần chạm lên đôi môi màu mắt nâu. Chưa qua, ta sẽ yêu nhau đến già, yêu đến khi thành ông bà. Mình bên nhau ở bên
chờ lời yêu em đã từ rất lâu. Lòng thương nhớ ánh mắt bờ môi, mà cứ mãi bối rối vậy thôi. Em cho anh gần cạnh chạm lên đôi môi để ước ao. Em bên em đoạn đường ngày mai anh đi đẹp biết bao. Dù tới bời mây lấp đi ngàn chân trời, mình bên nhau dù bao lâu tình.